Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đổi nhạc chuông trên Messenger. Đầu tiên các bạn mở ứng dụng Messenger lên. Sau đó các bạn nhấn vào ảnh đại diện của mình và chọn cho mình mục âm thanh và thông báo. Tiếp theo các bạn chọn nhạc chuông. Tại đây thì các bạn có thể thay đổi nhạc chuông theo hệ thống hoặc là các bài hát mà các bạn thích. Video của mình kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.